Tôi tên là Đỗ Vũ Ngọc Khuê. Tôi học lớp lá 1. Hôm nay tôi 5 tuổi. Nhưng mà tôi có tên mới là Siêu Dương Ca. Tôi chuẩn bị lên lớp 1 rồi. Hát nha. Bài thơ của em: sang ca lên lầu, chúng ta đi thôi, đi thôi, để đi sang diễn này, tránh xa đường đất của bọn tặc ra, tôi có thể giết chị các người nào, đứng đầu rồi, tôi không biết các người để nói gì, để ăn đi, tôi ôm có chân là tôi đã tìm thấy con mèo của tôi, chào cô, bắt cái mày, tên đây đổi gì? Hát đi. Nó quay phim. Da đẹp và thích của em nhiều sang ngày sang đuôn đây. Da là em, da là em của em và thích tìm dù ai này này và thích của em xa và vội bên trái chờ. Nay ta là sáng, nhưng mà thật vui khi thấy niềm cười. Nhưng mà thật vui khi thấy niềm cười. Nhưng mà đèn bật tích để theo. Nhưng chú em đã xa và con đèn bật tích múa. Nhưng mà xa và chúng cày, cày lần xa. Nó như tàn bèo, nó gây. Nhà cây hòa bên chất nằm ở phía xanh. Lá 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 đẹp bật chít nhà em này. Đẹp bật chít nhà em này. Đẹp bật chít nhà em này. Rồi xong hả?